Chào bạn, có hội viên góp ý tôi bàn về đào mố với tư cách là tinh ngân bản địa của Việt Nam. Liệu nó có liên quan gì đến tính cách và tư duy của dân tộc Việt? Đồng thời cũng có thể so sánh với thần đạo của người Nhật. Câu hỏi này khiến mình liên hệ tới một buổi phỏng vấn của tiến sĩ Bùi Trân Phượng về chủ đề điều gì thực sự định nghĩa nền văn hóa Việt Nam. Trong phần cuối, bà có nói rằng bà rất thông cảm với sự hoang mang và có vẻ mất phân hưng của giới trẻ hiện nay, và điều đó đến từ hai khó khăn. Xã hội đang biến chuyển quá nhanh và giới trẻ đã trải qua nhiều lần tất cái văn hóa. Sự phổ biến của đạo mẫu xảy ra sau thầy lễ khi nho giáo được chính thức nâng lên làm quốc giáo. Trước đó, trong thầy Lý và Trần, Thiền tông Phật giáo mới là văn hóa chủ lưu của tầng lớp thống trị. Cho nên, theo ý kiến cá nhân mình, văn hóa Đại Việt sau thầy lễ có vẻ như đã bị tất cái. Tuy nhiên, sự phổ biến của đạo mẫu lại đồng hành và kết hợp với Phật giáo, vì có nhiều ngôi chùa thờ mẫu cũng đồng thầy thờ Phật. Điều đó có thể cho thấy rằng sau khi văn hóa của tầng lớp thống trị Đại Việt chuyển từ Thiền tông sang nho giáo, văn hóa của tầng lớp cũ được đạo mẫu gìn giữ nhiều hơn trong dân gian. Về mặt này, đạo mẫu là một cầu nối văn hóa giữa trước và sau thầy lễ. Nhưng theo ý kiến cá nhân mình, sự liên hệ này cũng có một điều đáng tiếc. Mặc dù đạo mẫu có gìn giữ được tín ngưỡng và tinh thần cơ bản của Phật giáo, nhưng không còn giữ được nhiều hình thức nhã nhặn như thói quen làm thơ thiện. Mấy bạn chú ý, không phải cứ nhắc đến tín ngưỡng Phật là được coi là thơ thiện. Thơ thiện phải thể hiện được cảnh giới vượt qua tính tuổi lập. Đó là một cái miêu tả siêu hình họ của giấy tinh hoa thầy Lý Trần. Trong khi nho giáo sau thầy lễ không còn biểu hiện tư duy siêu hình họ mà chỉ tập trung vào luân lý họ. Mình xin chia sẻ nhận thức cá nhân rằng sau thầy lễ, cả chiều sâu lẫn chiều cao của văn hóa Đại Việt không bằng thầy Trần và Lý. Cũng có một điều đáng chú ý, sự phổ biến của đạo mẫu diễn ra song song với sự đề cao nho giáo, nhưng nhiều hình thức sùng bái và câu chuyện trong đạo mẫu lại trái chủ với luân lý nho giáo. Cho nên cá nhân mình cho rằng đạo mẫu có thể được coi là một kháng nghị im lặng của dân gian đối với nho giáo ý thế hệ chính thống, vì dân gian khó gắn kết một số luân lý nho giáo với những điều kiện xã hội thực tế lúc bấy giờ. Nói cách khác, nho giáo có những yếu tố thủy thổ bất phụ tại đất Việt. Có lẽ điều này cũng tương tự với việc người trẻ Việt Nam hiện nay có vẻ mất phương hướng, tức là không biết làm thế nào để áp dụng ý thức hệ nhà nước vào đời sống của chính mình. Tiếp theo, mình sẽ liên hệ đạo mẫu với việc so sánh tín ngưỡng giữa tầng lớp thống trị ở trước và sau thầy lễ, và so sánh hệ thống tín ngưỡng giữa dân tộc Việt và dân tộc Nhật để bàn về cản trở phát triển văn hóa của dân tộc Việt. Từ đó, bàn thêm về triển vọng phát triển văn hóa Việt Nam hiện nay. Đầu tiên, mình xin giải thích tại sao mình cho rằng đạo mẫu là một kháng nghị im lặng đối với nho giáo.